Xin kính chào quý vị và các bạn. Gia đình bếp có một giàn nho xanh, vừa để lấy bóng mát vừa cho quả mỗi năm. Cứ vào khoảng tháng 7, những chùm nho bắt đầu chín. Đây cũng là thời điểm thích hợp nhất để thu hoạch. Nho xanh có vị chua nhẹ, ăn tươi rất ngon. Tuy nhiên, khi thu hoạch được nhiều mà ăn không hết thì rất dễ bị lãng phí. Vì vậy, năm nào bếp cũng ngâm nho để bảo quản và làm đồ uống cho cả gia đình. Hôm nay, bếp sẽ chia sẻ cách làm nho ngâm đường rất đơn giản. Từ một mẻ nho ngâm này, chúng ta còn có thể làm ra thêm 3 sản phẩm khác nhau: nước nho ngâm, rượu ngâm nho và rượu nho lên men tự nhiên. Mời cả nhà cùng theo dõi nhé! Đầu tiên, nho được hái xuống, rửa thật sạch, rồi tách riêng phần cuống và phần quả. Phần quả sẽ loại bỏ những quả xấu, dập, lép hoặc chất lượng kém, chỉ giữ lại những quả tươi ngon. Sau đó, để ráo nước hoàn toàn. Lưu ý, tất cả các dụng cụ sử dụng để ngâm nho như bình thủy tinh, muôi, đũa đều phải được rửa sạch và để thật khô ráo. Năm nay, bếp sẽ thay đổi công thức một chút. Đường bếp sử dụng là đường đỏ với tỷ lệ 1 phần đường, 2 phần nho. Hôm nay, bếp có 3 kg nho, vì vậy sẽ chuẩn bị 1,5 kg đường đỏ. Đầu tiên, rải một lớp đường mỏng xuống đáy bình. Tiếp theo là một lớp nho. Dùng muôi dàn đều, rồi lại phủ một lớp đường. Cứ làm xen kẽ như vậy cho đến khi gần đầy bình. Cuối cùng, phủ kín mặt trên bằng một lớp đường rồi san đều. Sau đó, đậy nắp bình. Lưu ý, chỉ vặn nắp vừa tay, không nên siết quá chặt, vì trong quá trình ngâm, nho sẽ tiết ra khí. Nếu đậy quá kín, áp suất trong bình có thể tăng lên và gây nguy hiểm. Thông thường, sau khoảng 8 đến 12 ngày, nước trong quả nho sẽ tiết ra, hòa tan với đường. Khi đó, phần vỏ nho sẽ teo lại và nổi lên trên mặt. Tuy nhiên, năm nay bếp nhận thấy sau hơn 12 ngày vẫn còn một phần đường chưa tan hết, vì đường đỏ tan chậm hơn đường trắng. Đồng thời, một số quả nổi trên mặt bắt đầu xuất hiện dấu hiệu mốc, do lượng đường chưa đủ để phủ kín toàn bộ quả nho. Nếu để lâu, mẻ nho có thể bị hỏng. Bếp mở nắp bình, kiểm tra thấy nho không có mùi lạ nên vẫn có thể xử lý và tiếp tục sử dụng. Bếp nhẹ nhàng vớt bỏ toàn bộ những quả bị hỏng hoặc có dấu hiệu mốc. Đến đây, nếu chỉ muốn làm nước nho ngâm thì các bạn có thể tách riêng phần nước, pha thêm nước lạnh hoặc đá là đã có một ly nước nho thơm ngon, có vị chua ngọt rất dễ uống. Theo nhu cầu của gia đình, bếp sẽ tiếp tục chế biến thành 2 món khác là rượu ngâm nho và rượu nho lên men tự nhiên. Đối với rượu ngâm nho, bếp chuyển phần nho sang một bình nhỏ hơn. Sau đó, cho khoảng 500 ml rượu trắng, sao cho ngập hoàn toàn phần nho, rồi đậy nắp lại. Ủ khoảng 15 ngày, khi vỏ nho chuyển sang màu nâu sẫm và nổi hết lên trên thì vớt bỏ phần vỏ.
Tiếp tục ủ phần rượu thêm khoảng 6 tháng là có thể sử dụng. Thành phẩm có hương thơm nhẹ của nho, vị êm và rất dễ uống. Đối với rượu nho lên men tự nhiên, bếp bổ sung thêm một ít đường trắng để phần nho nổi trên mặt được bảo quản tốt hơn. Sau đó, đậy nắp vừa tay, ủ khoảng 15 đến 20 ngày, đến khi vỏ nho chuyển màu nâu và nổi hoàn toàn lên trên thì vớt bỏ. Phần nước còn lại tiếp tục đậy kín và ủ thêm từ 6 tháng đến 1 năm, sẽ thu được rượu nho lên men tự nhiên. Loại rượu này có vị cay nhẹ, hơi chát đầu lưỡi, mùi thơm đặc trưng của nho và uống khá êm. Trong suốt thời gian ủ, các bạn nên đặt bình ở nơi khô ráo, thoáng mát và tránh ánh nắng trực tiếp. Nếu được chế biến đúng cách và sử dụng với lượng hợp lý, các sản phẩm từ nho ngâm đều rất thơm ngon và có thể trở thành thức uống thú vị cho gia đình. Lưu ý, các loại đồ uống có cồn không dành cho người dưới 18 tuổi, phụ nữ mang thai, người mắc bệnh gan, bệnh dạ dày, người phải kiêng rượu bia hoặc đang điều trị theo chỉ định của bác sĩ. Đến đây, bếp đã chia sẻ xong cách làm nho ngâm đường, cũng như cách tận dụng để tạo thành nước nho ngâm, rượu ngâm nho và rượu nho lên men tự nhiên. Hy vọng những kinh nghiệm thực tế này sẽ giúp các bạn tự tin chế biến ngay tại nhà và hạn chế lãng phí những chùm nho vào mùa thu hoạch. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Bếp Bà Bé Bi và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những món ăn, đồ uống và mẹo nhà bếp mới nhất mà bếp chia sẻ. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.